Ôi, cáp 4 ly làm diều 3 mét được không? Cáp 4 ly làm diều 3 mét. Để xem sao. Diều 3 mét, diều 3 mét, diều 3 mét. Ui. Diều 3 mét 10, diều 3 mét 10, diều 3 mét 10. Xin chào các bạn. Hôm qua, bạn tôi làm ra một con diều với kích thước 3m10 bằng nan cáp quang có đường kính 4mm. Tôi lấy cưa cắt ra thành một số nan với nhiều kích thước khác nhau như vậy. Và tất cả những nan này sẽ được tôi vẽ thành dấu rõ ràng ở ngay giữa chính tâm. Sau đó, lấy một nan đầu tiên với chiều dài 3m10 và để tạm ở đây. Rồi lấy nan thứ hai với chiều dài 2m30. Tôi sẽ xếp dấu tâm của nan số 2 vào tới dấu tâm ở nan số 1 và nhỏ keo để giữ hai nan theo chiều thẳng song song nằm ngang như thế. Tiếp theo, ta có hai nan nữa dài 1m70. Tôi sẽ để dấu tâm của hai nan được bằng nhau rồi xếp lên trên dấu tâm ở nan số 1 và số 2. Ta sẽ nhỏ keo giữ chúng lại thành một hình vuông ở khoảng giữa tâm như thế. Rồi lấy tiếp hai nan nữa có chiều dài 1m10. Tôi cũng để dấu tâm của hai nan được bằng nhau rồi xếp lên bên trên dấu tâm ở 4 nan trước đó và nhỏ keo vào để khoảng tâm này tạo thành dạng hình chữ nhật. Với 3 nan còn lại có chiều dài 60cm, ta sẽ nhỏ keo giữ chúng thành một mặt thẳng song song. Sau đó xoay lên theo chiều thẳng đứng và xếp dấu tâm của 3 nan này vào dấu tâm ở bên mặt hông của các nan trước, rồi nhỏ keo vào tạo thành một thanh với điểm ở giữa tâm có dạng hình vuông và được xếp dần ra tới nửa bên của thanh trông như vậy. Và để thanh này được liên kết chắc chắn hơn, tôi buộc thêm dây thành từng đoạn ngắn ở thanh với mỗi đoạn cách nhau khoảng 8cm và đã được một thanh cánh. Ta tiếp tục làm một thanh nữa giống như vậy để có được hai thanh cánh cho cánh diều lớn. Kế tiếp, tôi tìm một thanh tre dạng tròn với một đầu có đường kính 2,4cm và nhỏ dần về đầu còn lại khoảng 1cm cùng với chiều dài 1m80 làm một thanh cái cho diều. Và để làm cánh nhỏ, tôi sẽ cắt thêm 3 nan cáp với nhiều kích thước khác nhau như bạn đang thấy. Sau đó, tôi cần vẽ dấu lại ở giữa tâm của cả 3 nan này, rồi từ dấu tâm của nan thứ hai, ta xếp nó vào dấu tâm của nan đầu tiên và nhỏ keo để định hình hai nan trông như thế. Rồi lấy dấu tâm của nan thứ ba, xếp lên bên trên dấu của hai nan vừa có, tạo thành một thanh với khoảng dấu ở giữa tâm có dạng hình tam giác và được xếp dần ra một bên nửa thanh như vậy. Để thanh này được liên kết chắc chắn hơn, tôi sẽ buộc thêm dây thành từng đoạn ngắn ở thanh và đã có được một thanh cánh cho cánh diều nhỏ, rồi làm thêm một thanh nữa tương tự giống như thế để có được toàn bộ các thanh cần thiết cho con diều. Bây giờ ta sẽ cần nối tất cả các thanh lại với nhau tạo thành một khung diều. Tôi đo từ một đầu lớn hơn của thanh cái xuống 20cm rồi gọt thành một rãnh tại vị trí đã vẽ dấu. Ta sẽ xếp điểm giữa tâm của một thanh cánh lớn vào tới rãnh vừa tạo được ở thanh cái và cố định tại đó. Đồng thời đo từ điểm vừa buộc được xuống 88cm ở thanh cái. Tôi cũng sẽ tạo thành một rãnh tại dấu này, rồi lấy điểm giữa tâm của thanh cánh lớn tiếp theo xếp vào tới rãnh vừa có ở thanh cái buộc lại ở đấy. Và tiếp tục đo từ điểm vừa buộc xuống 22cm ở thanh cái, tạo thành rãnh tại dấu này, rồi lấy điểm giữa tâm của một thanh cánh nhỏ. Ta sẽ xếp nó vào tới rãnh vừa tạo, cố định lại và tiếp tục đo từ điểm vừa buộc xuống 46cm ở thanh cái, rồi gọt thành rãnh tại vị trí đã vẽ dấu, lấy điểm giữa tâm của thanh cánh nhỏ kế tiếp, xếp vào tới rãnh vừa gọt được và buộc lại. Sau đó, ở cánh diều lớn, ta sẽ khép thanh ở hai bên đầu cánh vào nhau, dùng dây buộc cố định chúng lại, tạo thành một hình như thế. Tiếp theo, tôi đo từ thanh cái qua hai bên thanh cánh thành từng khoảng 15cm. Rồi buộc dây giằng qua tất cả các dấu đối xứng có ở hai bên của thanh cánh để ra được một cánh diều cân đối. Và đi xuống cánh nhỏ, ta cũng sẽ khép thanh ở hai bên đầu cánh vào nhau và cố định lại bằng dây. Tôi cũng chia đều từ giữa cánh này qua hai bên thành từng khoảng 15cm. Rồi buộc dây giằng qua tất cả các dấu đối xứng có ở hai bên của thanh, tạo thành một cánh diều cân đối. Bây giờ xoay khung diều qua và trở lại cánh lớn. Tôi vẽ một dấu ở ngay giữa bụng cánh này, dùng sợi dây dài buộc vào phía ngoài của một bên đầu cánh
và đưa dây về tới giấu ở giữa bụng diều. Vòng dây qua, ta kéo căng dây để đầu cánh phía ngoài được cong hướng lên trên, rồi đưa dây qua bên đầu cánh đối diện, buộc tương tự như thế để nửa cánh khi cong có chiều dài 1,45 m và xếp các dây giằng cánh vào nhau, giữ chúng lại bằng keo và hoàn thành phần cánh lớn. Kế tiếp, tôi đi xuống cánh nhỏ và vẽ một dấu ở ngay giữa bụng cánh này. Dùng sợi dây, ta buộc nó vào phía ngoài của một bên đầu cánh, rồi đưa dây về tới dấu ở giữa bụng cánh. Vòng dây qua, tôi kéo căng dây cho phía bên ngoài đầu cánh được cong hướng lên trên và đưa dây qua bên đầu còn lại ở bên, buộc tương tự giống vậy. Ở đây, nửa cánh khi cong sẽ dài 74,5 cm. Ta cũng sẽ xếp các dây giằng cánh và nhỏ keo giữ lại. Như thế, ta đã làm xong một khung diều 3,10 m làm từ nan cáp quang 4 mm. Giờ tôi sẽ may áo vào khung để hoàn thành một con diều nhìn cũng rất đẹp mắt như thế. Sau đó, từ thanh cái ở cánh diều lớn, tôi đo qua hai bên thanh cánh trên 14 cm và dùi lỗ thông qua tại hai vị trí đã vẽ dấu. Dùng dây dù đường kính 1,8 mm, ta cắt lấy một đoạn và buộc vào hai lỗ đã dùi được trước đó, sao cho nó có dạng hình chữ V tới giữa bụng cánh, rồi cắt sợi dây khác dài 2,60 m. Tôi buộc thành vòng ở một đầu dây và xỏ vòng này qua giữa sợi dây chữ V, điều chỉnh vào tới giữa thanh cái rồi mới siết thật chặt. Đầu còn lại của dây ta sẽ buộc vào vị trí như bạn đang thấy và cắt thêm một đoạn dây khác dài khoảng 4-5 cm. Tôi cũng sẽ buộc thành vòng ở một đầu dây, xỏ vòng có được qua giữa sợi dây 2,60 m rồi thắt cho chặt. Với đầu còn lại của dây ta buộc vào một đoạn cáp ngắn. Vậy là xong. Chúng tôi sẽ mang diều đem đi ra ngoài đồng. Ngoài đồng bây giờ gió đang khá nhẹ và không đều, nhưng tôi và bạn kia vẫn muốn cho con diều bay lên. Bạn thấy, tuy gió nhẹ mà diều vẫn có thể lên được. Trên cao, lượng gió đều hơn, diều kéo thật căng dây và bay đứng yên một chỗ trông rất đẹp. Là bạn kia: ơi, đưa diều đây coi. Tôi đưa dây cho bạn rồi để bạn ấy mặc sức chơi với con diều theo cách mà bạn ấy muốn trong một khoảng trời đầy nắng và gió.